Và hôm nay thì mình sẽ unbox chiếc này. Đây, DJI Osmo Pocket 4. Đây là một chiếc camera gimbal mới ra mắt trong năm nay của nhà DJI. Mình nghĩ rằng là các dòng Pocket thì cũng đã rất là quen thuộc với mọi người rồi. Mọi người sử dụng rất là nhiều vì cái tính nhỏ gọn này, cái tính tiện lợi. Mọi người thấy không, là một chiếc túi nhỏ gọn này thôi nhưng mà chúng ta khui ra rất là nhiều đồ. Đây là những món đồ mà chúng ta có trong chiếc túi này. Đầu tiên là một cái cáp sạc, một dây đeo cổ tay, một cái bộ phận gắn thêm ở dưới đuôi máy để chúng ta có được cái lỗ ốc 1.4 inch, hai cái đầu lông lọc gió cho mic, một chiếc mic nhỏ đi kèm với cả nâm châm và ghim cài, một cái chân máy. Còn đây là nhân vật chính của chúng ta. Các bạn gạt ngang sang như thế này. Đó là chúng ta đã khởi động máy. Hiện tại trên bàn là hai chiếc Pocket, bên trái là Pocket 3 và bên phải là Pocket 4. Khác nhau một chút ở cái phần họa tiết đằng sau của máy này mọi người. Nếu như Pocket 3 ấy, thì cái đường lằn này nó sẽ khít với nhau hơn, thì ở Pocket 4 chúng ta sẽ có thể thấy là những cái đường lằn như thế này nó sẽ tạo những cái hiệu ứng nó lớn hơn, rộng hơn. Chiếc Pocket 4 thì nó sẽ dài hơn. Chiếc Pocket 3 này khoảng tầm chưa đến 1 cm. Ở chiếc Pocket 4 thì cái chữ này nó sẽ là Osmo nhé. Còn cái chữ Pocket 3 thì cái chữ này nó sẽ là DJI. Nếu như ở Pocket 3 ấy, thì các bạn sẽ được thêm một cái cục pin dự phòng như thế này. Thì ở trên Pocket 4 thì lại không có cái cục pin này. Nhưng bù lại thì chúng ta lại có một cái chức năng hoàn toàn mới. Đó là một cái đèn. Ta sẽ gắn trực tiếp như thế này để chúng ta sử dụng. Khi mà các bạn khởi động máy lên thì cái đèn nó sẽ lập tức sáng. Có thêm một cái đèn như thế này thì mình nghĩ rằng là trong trường hợp mà các bạn quay thiếu sáng nó sẽ rất là có lợi luôn. Ở trên Pocket 3 thì đằng sau phần gáy của cái gimbal này nó sẽ không có những cái chân để mà kết nối được với đèn, cho nên là chiếc đèn này sẽ không dùng được ở Pocket 3. Nhưng ngược lại thì với cái cục pin dự phòng này thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được ở Pocket 4 nhé. Nếu như các bạn đã có những cái đời máy trước thì các bạn cũng có thể tận dụng và cộng thêm lại có một cái đèn để các bạn hoàn thiện hơn cái thiết bị quay của mình nữa. Đó, rất là ổn luôn. Bây giờ thì cả hai chiếc máy mình đang để cùng một chế độ quay. Mọi người biết đấy, là khi mà chúng ta mua camera thì rõ ràng là chúng ta sẽ quan tâm đến việc rằng là chiếc camera đó quay có đẹp hay không, đúng không? Thì ở chiếc Pocket 3 thì là cảm biến 1 inch với Dynamic Range rất là tốt. Nhưng mà ở Pocket 4 ấy, thì cũng vẫn là cảm biến 1 inch thôi, nhưng mà Dynamic Range là 14 stop. Cái việc này thì sẽ cho chúng ta được rất là nhiều những cái chi tiết. Ví dụ như là cây cối hay là xe đằng sau này thì cho những cái chi tiết rất là tốt. Còn ở chiếc Pocket 3 này thì cái hình ảnh nó cũng rất là tốt rồi. Nhưng mà rõ ràng là để đi sâu vào từng cái chi tiết hơn thì chúng ta sẽ thấy rằng là nó sẽ không bằng chiếc Pocket 4 này. Cái việc mà Dynamic Range 14 stop ấy, thì nó sẽ giúp cho cái việc ví dụ như là khi mà các bạn quay hoàng hôn, các bạn quay ngược sáng thì nó sẽ không mất những cái chi tiết. Khi mà quay vùng tối thì cái vùng sáng thì nó cũng sẽ không bị cháy. Ví dụ như là bây giờ mình để cái góc máy quay hẳn ngược sáng như thế này đi, thì mọi người sẽ thấy là ở trên chiếc Pocket 3 là mình đang đen xì rồi. Mặc dù nó lấy được cái màu trời khá là đẹp, nhưng mà ở trên chiếc Pocket 4 ấy, thì vẫn sẽ lấy được chủ thể là mình. Vẫn cái vùng tối nó vẫn đủ sáng, nhưng mà cái vùng sáng thì nó lại không bị lóa. Đó chính là cái lợi ích của việc Dynamic Range 14 stop trên chiếc Pocket 4. Nhìn thế này thì mọi người sẽ thấy rất là rõ cái sự khác nhau giữa hai cái cảm biến ở trên chiếc Pocket 3 và Pocket 4 đem lại cho chúng ta những cái hình ảnh như thế nào ha. Nếu như ở trên chiếc Pocket 3 chúng ta chỉ có thể quay được D-Log M 10 bit thì ở trên Pocket 4 các bạn đã có thể quay được D-Log 10 bit rồi. Các bạn có thể hiểu đơn giản là D-Log M thì đã được tinh chỉnh lại một chút để chúng ta hậu kỳ màu có thể dễ hơn. Chính vì vậy mà file thành phẩm thì sẽ có một chút màu sắc, cũng giữ được nhiều chi tiết hơn so với việc là các bạn quay ở chế độ normal. Còn ở trên Pocket 4 thì chúng ta đã có D-Log 10 bit. Khi mà quay ra thì các bạn sẽ thấy file khá là nhạt màu, đúng không? Đây được coi là một cái nguyên liệu thô. Video khi mà được quay bằng chế độ D-Log thì cũng sẽ giữ lại được cái độ tương phản tốt hơn, highlight
highlight và shadow cũng tốt hơn, cũng như là cái giải màu sắc thì được nhiều hơn, giúp cho việc hậu kỳ của chúng ta tinh chỉnh nó được kỹ hơn này, đẹp hơn, cũng như là màu sắc sẽ được phong phú hơn. Pocket 4 sẽ hướng tới những người muốn khai thác được tối đa chất lượng hình ảnh. Nếu như bạn là một người thích color grading hay là muốn tự tạo những cái phong cách màu sắc riêng ấy, thì đây là một trong những lý do đáng cân nhắc để nâng cấp từ Pocket 3 lên Pocket 4 nhé. Trên chiếc Pocket 3 ở chế độ Slow Motion chúng ta có thể quay được tối đa là 4K 120 frame, thì ở trên Pocket 4 chúng ta có thể quay được tối đa là 4K 240 frame. Với 4K 120 frame ở trên Pocket 3 mình thấy đã rất là khủng rồi, nhưng mà khi lên tới 4K 240 frame ở trên Pocket 4 thì các bạn có thể quay được những cái chi tiết, những cái chuyển động nó rất là nhanh luôn. Với chức năng này thì chúng ta có thể dễ dàng ghi lại những cái khoảnh khắc mà chuyển động cực kỳ nhanh. Ví dụ 120 frame ở trên Pocket 3 thì các bạn nhìn thấy nó cũng đã rất là ổn rồi đúng không? Nhưng mà 4K 240 frame thì các bạn có thể nhìn rất là rõ chi tiết, ví dụ như những cái chuyển động nhanh như là những cái cánh chim như thế này. Tuy nhiên hiện tại chế độ quay slow motion 4K 240 frame thì chỉ hỗ trợ ở trên camera 1x. Mình hy vọng rằng là trong tương lai thì khi mà zoom lên thì chúng ta cũng có thể sử dụng được chế độ quay slow motion cực khủng này. Bây giờ thì mình đang để cả hai chiếc camera track theo mình, và trên chiếc camera Pocket 3 thì là Active Track 6.0, còn trên chiếc Pocket 4 thì là Active Track 7.0. Thì cái 7.0 này nó sẽ có một cái cái 7.0 này thì nó sẽ có một cái đặc biệt hơn ấy, là khi mà các bạn đang quay, các bạn zoom vào thì vẫn có thể track được mọi người. Khi mọi người Active Track thì cái camera nó luôn luôn là sẽ nhận diện cái chủ thể nó ở trung tâm của màn hình. Bây giờ thì ví dụ như là mình sẽ trốn sau cái cánh cửa này. Đó. Ra thì mọi người sẽ thấy là cả hai chiếc camera nó vẫn track theo mình dù cái chủ thể nó đã khuất đi rồi. Có một điều đặc biệt nữa ở trên chiếc Pocket 4 là khi mà mọi người đang sử dụng chế độ Active Track thì mọi người có thể là vừa bám theo chủ thể và vừa có thể zoom gần với cả chủ thể hơn nữa. Bây giờ thì ví dụ như là mình sẽ zoom của cả hai chiếc máy nhá. Đó, khi mọi người zoom hai chiếc máy lên thì mọi người sẽ thấy là kể cả chiếc Pocket 3 hay là chiếc Pocket 4 vẫn đang có thể bám theo mình được, đúng không? Đó, nhưng mà rõ ràng là cái tốc độ mà cái chiếc 4 track theo mình sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Đó, đấy chính là sự khác biệt khi mà Active Track 7.0 ở trên Pocket 4 nó sẽ khác với cả Active Track 6.0 trên Pocket 3, nó là như vậy. Có một điều rất là tuyệt vời là ở trên Pocket 4 đã có bộ nhớ trong lên tới 107GB. Việc này sẽ giúp cho chúng ta chỉ cần quay ngay mà không cần thẻ nhớ. Thiết kế joystick ở trên Pocket 4 thì cũng là dạng 5D, chính vì vậy mà các bạn cũng sẽ rất là dễ thao tác khi mà chúng ta cần gạt lên, gạt xuống và gạt sang hai bên. So với Pocket 3 thì các bạn sẽ thấy là cái nút này nó hơi chìm xuống một chút, chính vì vậy mà thao tác dễ hơn nhiều lắm. Ở trên chiếc Pocket 4 thì cũng có luôn những cái chế độ beauty để các bạn có thể làm đẹp da luôn mà không cần phải hậu kỳ quá là nhiều. Bên cạnh đó thì với phim tone thì chúng ta cũng sẽ có rất là nhiều những cái chế độ màu sắc. Các bạn có thể chọn những cái chế độ màu phù hợp và sau đó quay thì chúng ta sẽ không mất công hậu kỳ quá là nhiều. Cái việc này sẽ giúp cho chúng ta quay những cái cảnh ví dụ như là nó hơi cinematic một chút, hay là chúng ta cần đổi màu để video của chúng ta trông được sinh động hơn thì mình thấy cũng rất là tiện. Và nếu như bạn nào vẫn còn đang phân vân là sẽ tiếp tục sử dụng Pocket 3 hay lên đời Pocket 4 thì mình hy vọng rằng là qua video này thì các bạn sẽ có một cái nhìn đó rõ hơn về những cái ưu nhược điểm của cả hai chiếc máy để có thể chọn được chiếc máy phù hợp cho bản thân mình nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều, và nếu như mọi người thích thì ấn like để subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam. Và nếu như các bạn thích những cái video mà mình chia sẻ về các đồ mà mình quay chụp như thế này thì mọi người hãy comment ở bên dưới cho mình biết nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye bye.